21 tháng 12 năm 1988, 4 ngày trước Giáng sinh, 243 hành khách và 16 thành viên phi hành đoàn đang chuẩn bị cho một chuyến bay dài đến New York. Đa số hành khách trên chuyến bay trở về nhà để đón Giáng sinh bên người thân và bạn bè. 6 giờ 25 phút tối, chiếc Boeing 747 của Pan Am bắt đầu cất cánh từ sân bay Heathrow, London. Họ không hề biết rằng họ chỉ có hơn 38 phút để sống. Cơ trưởng của chuyến bay là ông James Bruce McQuarrie, 55 tuổi, là một người có kinh nghiệm bay rất kỳ cựu với tổng cộng 11.000 giờ bay. Cơ phó là sĩ quan Raymond, 52 tuổi, thậm chí còn nhiều kinh nghiệm hơn cơ trưởng với 12.000 giờ bay. Cơ phó thứ hai là sĩ quan Yeridon Arvid, 46 tuổi với hơn 8.000 giờ bay. Vào lúc 6 giờ 56 phút tối, máy bay đã đạt độ cao 31.000 feet. Bỗng nhiên phi hành đoàn và hành khách nghe một tiếng nổ lớn làm rung chuyển máy bay. Trong vòng 7 giây, khi mà chưa một ai trên máy bay hiểu chuyện gì đang xảy ra, thì máy bay đã nổ tung vào lúc 7 giờ 03 phút tối. Máy bay đã bị xé toạc thành nhiều mảnh, cùng với 259 người trên máy bay rơi xuống ngôi làng Lockerbie, Scotland. Tất cả 259 người trên máy bay cùng với 11 người dân trong ngôi làng đã thiệt mạng. Chiếc máy bay rơi đã phá hủy hàng chục ngôi nhà. Người dân làng Lockerbie đã nhìn thấy nhiều đốm sáng trên bầu trời, như thể có những thiên thạch đang rơi xuống trái đất. Sau đó, họ nhìn thấy những mảnh vỡ của máy bay cùng với những thi thể rải rác quanh làng. Đó là một ngày kinh hoàng đối với họ. Cuộc điều tra sau đó kết luận rằng một quả bom được giấu bên trong một chiếc máy cassette đã phát nổ bên trong khoang chứa hàng hóa khi máy bay ở độ cao 31.000 feet. Vụ tai nạn vốn trở thành đối tượng điều tra hình sự lớn nhất của Anh, được cho là một cuộc tấn công nhằm chống lại nước Mỹ. 189 trong số các nạn nhân là người Mỹ. Những tay khủng bố Hồi giáo đã bị buộc tội gài bom trên máy bay khi nó đang đậu ở sân bay Frankfurt, Đức. Các nhà chức trách nghi ngờ cuộc tấn công này để trả đũa đợt không kích của Mỹ chống lại Libya năm 1986. Trong đó, con gái của Gaddafi đã bị giết chết cùng với hàng chục người khác, hoặc một vụ tai nạn vào năm 1988. Trong đó, Mỹ đã bắn hạ một máy bay thương mại của Iran Air đang bay qua vịnh Ba Tư, giết chết 290 người. 16 ngày trước vụ nổ Lockerbie, Đại sứ quán Mỹ ở Helsinki, Phần Lan đã nhận được cuộc gọi cảnh báo rằng bom sẽ được cài trên một chuyến bay Pan Am. Có nhiều tranh cãi về việc Mỹ đã đánh giá mức độ nghiêm trọng của mối đe dọa như thế nào và liệu các hành khách có được cảnh báo hay không. Nhưng các quan chức sau đó nói rằng mối liên hệ giữa cuộc gọi và quả bom chỉ là ngẫu nhiên. Năm 1991, sau một cuộc điều tra chung giữa chính quyền Anh và FBI, các điệp viên tình báo người Libya Megahi và Khalifa Fima đã bị buộc tội giết người. Tuy nhiên, Libya đã từ chối giao nộp các nghi can cho Mỹ. Cuối cùng vào năm 1999, nhằm giảm bớt các lệnh trừng phạt của Liên Hợp Quốc đối với nước mình, Gaddafi đã đồng ý chuyển hai người này sang Scotland để xét xử tại Hà Lan, nhưng sử dụng luật pháp và công tố viên của Scotland. Vào đầu năm 2001, Megahi bị kết án tù chung thân, còn Fima đã được tha bổng. Dù vấp phải sự phản đối của chính phủ Mỹ, Megahi đã được phóng thích và trở lại Libya vào tháng 8 năm 2009, sau khi các bác sĩ xác định rằng ông chỉ còn sống được vài tháng. Năm 2003, Libya đã nhận trách nhiệm về vụ đánh bom, nhưng không hề bày tỏ lòng hối tiếc. Liên Hợp Quốc và Mỹ đã bãi bỏ lệnh trừng phạt chống lại Libya, và Libya đồng ý trả cho các gia đình nạn nhân khoảng 8 triệu đô tiền bồi thường. Năm 2004, Thủ tướng Libya nói rằng thỏa thuận này là cái giá vì hòa bình, ngụ ý rằng đất nước của ông chỉ nhận trách nhiệm nhằm giúp dỡ bỏ lệnh trừng phạt. Một tuyên bố làm các gia đình nạn nhân giận dữ. Hãng hàng không Pan Am bị phá sản 3 năm sau vụ đánh bom, đã khởi kiện Libya và sau đó nhận được một khoản dàn xếp trị giá 30 triệu đô.